Nếu mà mọi người chỉ cần luyện giúp mình 3 cái điểm này thôi, mọi người sẽ nhìn được vô số điểm vào lệnh ở trên những cặp tiền khác nhau, cũng như ở trên những khung giờ khác nhau. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh em Forex, mình là Minh. Trong video trước chúng ta đã chia sẻ với nhau về một cái chỉ báo khá là hay và khá là thú vị, đó là Shopee Index. Thì cái chỉ báo này nó sẽ cho mọi người biết là thị trường nó đang ở trong trạng thái có trend hay thị trường đang ở trong trạng thái là sideways. Và mình có chia sẻ với mọi người ở trong video trước, đó là gì, là cái video đó chúng ta chỉ học về những cái cơ bản thôi. Còn những cái combo chúng ta kết hợp để ra một cái hệ thống giao dịch hoàn hảo và sử dụng cái chỉ báo Shopee này thì chúng ta sẽ dành ở trong những cái video nâng cao hơn, mình sẽ nói sâu hơn. Thì đây là cái nội dung mà mình muốn nói với mọi người ở trong cái video ngày hôm nay. Cách chúng ta sử dụng cái chỉ báo Shopee này để chúng ta xây dựng ra một cái hệ thống giao dịch hoàn hảo và giúp chúng ta kiếm được lợi nhuận tương đối là ổn định và bền vững ở trên thị trường này. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào cái video của chúng ta ngày hôm nay. Đầu tiên thì chúng ta luôn phải nhắc lại về cái phần lý thuyết. Mặc dù là chúng ta đã nói với nhau rồi, nhưng ở đây trong video này mình muốn nhắc lại cho mọi người một cách khái quát nhất và một cách đơn giản nhất để cho mọi người nhớ. Có cái ý tưởng về cái chỉ báo này là gì cho mọi người khỏi quên, sau đó chúng ta sẽ bắt đầu đi vào thực tế. Vậy thì cái Shopee Index nó là gì? Là một cái chỉ báo để xác định xu hướng của thị trường, chứ không phải để dự đoán hướng giá trong tương lai. Tức là nó sẽ giúp cho mọi người xác định được là cái xu hướng đó nó sẽ là một cái xu hướng mạnh hay một cái xu hướng yếu, chứ nó sẽ không giúp chúng ta xác định ra được đấy là trong tương lai sẽ là một xu hướng tăng hay xu hướng giảm. Thì mọi người phải nhớ cái này. Và cái chỉ báo này nó có cái tính chất như sau, đấy là giá trị thấp thì nó sẽ là một cái xu hướng mạnh, và cái giá trị của chỉ báo Shopee này nó cao thì là thị trường đang trong trạng thái sideways, hay là còn gọi là đang trong trạng thái tích lũy, đúng không ạ? Và ở trong cái slide này mình đã nói và mình đã đưa ra cho mọi người những thông tin nó rõ ràng hơn và để cho mọi người nhớ. Chúng ta sử dụng cái cơ bản chúng ta là 14 ngày, sử dụng Fibonacci làm cho một cái thị trường thay đổi và có xu hướng. Tức là liên quan đến hai cái mốc của nó là mốc 618 và mốc 382 thì là hai cái mốc Fibo rất là quan trọng. Và nên nhớ là giá trên cái vùng 618 thì nó là tích lũy, và dưới 382 nó sẽ là thị trường nó sẽ có xu hướng rất là mạnh. Đó. Nhưng chúng ta có một cái mốc nữa mà như hôm trước mình nói với mọi người rồi, đấy một cái mốc rất quan trọng, đây là mốc 50. Đó. Nếu mà giá nằm trên đường 50 thì nó sẽ là tiếp tục sideways và ngược lại. Tức là mình xin lỗi, nếu cái chỉ số Shopee nằm trên đường 50 thì là giá nó đang trong trạng thái sideways, và ngược lại cái Shopee nó dưới cái vùng 50 thì giá nó đang có xu hướng, được không ạ? Và đây là cái ví dụ của mình đã làm để cho mọi người nhìn thấy. Ví dụ như cái đoạn này, cái Shopee nó ở cái đoạn này nó ở trên cái vùng 50, đúng không ạ? Thì như mọi người thấy ở giai đoạn này nó sẽ là một cái giai đoạn sideways của giá. Đó. Vậy thì trong cái giai đoạn sideways chúng ta sẽ áp dụng những cái chiến thuật mà chúng ta sử dụng những cái breakout, sử dụng những cái nến động lượng để chúng ta tìm ra được những cái điểm entry sẽ giúp cho mọi người dễ hơn rất là nhiều. Và chúng ta biết được là khi mà giá nó sideways thì đây là một cái thời điểm chúng ta nên kiên nhẫn để chúng ta chờ đợi, và chúng ta sẽ cố gắng để chúng ta vào ăn được cái lợi nhuận chúng ta lớn nhất ở những cái thời điểm mà thị trường nó có trend. Vậy thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Và mình sẽ chỉ cho mọi người xây dựng cái hệ thống giao dịch dựa vào cái chỉ báo Shopee, dựa trên những cái chỉ báo chúng ta biết lấy là ADX, chúng ta dựa trên chỉ báo RSI như thế nào. Thì chúng ta sẽ vào cái phần tiếp theo của video này. Cái hệ thống giao dịch mà hôm nay mình muốn chia sẻ, mình muốn giới thiệu mọi người đấy, chúng ta sử dụng 3 cái. Thứ nhất là Shopee, thứ hai là ADX và thứ ba là RSI. Thì cả 3 cái công cụ này mình đều đã có cái video cụ thể với 3 công cụ để cho mọi người xem và mọi người tham khảo. Shopee là mình đã có một cái video riêng về Shopee để giúp cho mọi người biết được là Shopee là gì và những cái cơ bản về Shopee. RSI mình đã có một cái video cơ bản về RSI riêng để cho mọi người biết được RSI là gì, cách sử dụng RSI như thế nào. Ngoài ra ADX mình đã có một cái video để cho mọi người biết được ADX là gì, DMI là gì, để chúng ta có được những cái cơ bản đã. Bao giờ cũng thế, chúng ta phải có những cái cơ bản, có những cái nền tảng chứ không bị lắp được vào thành một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh của chúng ta. Đó. Sau khi mọi người có được những cái thông tin cơ bản và những cái nền tảng đó rồi thì chúng ta sẽ lắp vào thành một cái hệ thống giao dịch, khi chúng ta sẽ mua khi nào và chúng ta sẽ bán khi nào. Và mình có nốt lại cho mọi người một cái nho nhỏ đây mọi người thấy. Đó là gì? Chúng ta sẽ mua khi mà RSI ở trên 60. Tại sao RSI nó phải trên 60? Bởi vì RSI nó có một cái đường trung tính, tức là đường 50. Thì nếu mà RSI nó trên 50 thì nó sẽ làm cái phe mua đang nhiều hơn phe bán. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ chọn một cái mốc nó cao hơn một chút để nó an toàn hơn, là tức là trên hẳn 60 để cho chúng ta biết là thị trường nó đang có cái phe mua nó đông hơn cái phe bán tương đối. Thì chúng ta có thể thấy là cái lực mua nó sẽ mạnh hơn thì giá nó có thể nó tăng, đúng không ạ? Và tiếp theo chúng ta phải kết hợp với chỉ báo Shopee của chúng ta, đấy là gì? Đấy là nếu mà Shopee thấp hơn với 38.2, chúng ta phải nên nhớ là Shopee thấp hơn ở 38.2 là thị trường nó đang có một cái xu hướng mạnh. Đó, chúng ta kết hợp với RSI trên 60 này.
Shopee dưới 38.2 này, và ADX nó sẽ cắt từ cái dưới cái mức 20 cắt lên, nó tạo thành cái hình móc câu nó cắt lên. Thì đây sẽ là một cái combo ba cái này để cho chúng ta vào lệnh. Thì cái RSI ở trên 60 sẽ giúp chúng ta xác định xu hướng là xu hướng tăng. Shopee nó sẽ giúp chúng ta xác định là xu hướng là mạnh hay là yếu. ADX nó sẽ giúp chúng ta xác định là xu hướng mạnh hay yếu. Chúng ta có ba cái để chúng ta cho vào cùng để chúng ta lọc ra được cái điểm buy, nó sẽ một cái điểm buy nó an toàn và chắc chắn hơn rất là nhiều rồi, đúng không ạ? Và đây là cái ví dụ của mình để cho mọi người có thể nhìn thấy nó rõ ràng hơn, nhìn thấy nó cách nó đầy đủ hơn. Đây là cái thời điểm mà ADX nó bắt đầu cắt ở dưới cái đường 20 này cắt lên, đúng không ạ? Cắt đường dưới 20 cắt lên là chứng tỏ thị trường bắt đầu có xu hướng. Rồi sau đấy là cái Shopee của chúng ta thì sao ạ? Cái Shopee của chúng ta là cũng cắt dưới từ cái vùng 382 bắt đầu cắt dần lên. Đó, tức là thị trường nó đang ở dưới đây, 382 là thị trường đang có xu hướng nhé. Xong rồi nó đang có RSI nó ở trên cái vùng 50, trên cái vùng 60 này thì nó thị trường đang có xu hướng rất là mạnh để mọi người có thể mua. Và mọi người có thể kết hợp thêm cả cái đường MA để mọi người lọc đi thêm nữa, thêm một cái lần nữa để cho chính xác hơn. Thì ở đây chúng ta thấy cái combo của chúng ta vào lệnh đó là gì? Đó là ở đây nến bắt đầu cắt lên này, đó, xong bắt đầu retest lại cái trend này, xong bắt đầu vào cái thời điểm chúng ta có xu hướng thì chúng ta không có lý do thì chúng ta không mua ở đây cả, để sau đó chúng ta vẫn hold lên được trên đây. Thì kể cả mọi người chốt ở những cái mức nào ở trên đây thì nó sẽ là một cái deal rất là tốt cho mọi người, mình nghĩ là như thế. Đó. Thì nếu mà mọi người chỉ cần luyện giúp mình ba cái điểm này thôi, mọi người sẽ nhìn được vô số điểm vào lệnh ở trên những cặp tiền khác nhau, cũng như ở trên những khung giờ khác nhau, đúng không ạ? Đấy là với cái điểm buy, còn với điểm sell chúng ta sẽ làm như thế nào? Đối với cái entry mà chúng ta mở lệnh sell, chúng ta sẽ làm ngược lại cái thời điểm chúng ta buy, tức là với lệnh sell thì chúng ta sẽ đợi khi nào mà RSI nó ở dưới 40. Shopee và ADX nó sẽ vẫn như nhau, tức là nó sẽ vẫn dưới mức 382 và ADX ở cái mức mà cắt từ cái mức 20 cắt lên đó. Vậy thì ba cái này nó như thế nào? RSI nó sẽ giúp cho chúng ta xác định đây một xu hướng giảm, Shopee xác định xu hướng, độ mạnh xu hướng, và ADX giúp chúng ta xác định được cái độ mạnh của xu hướng, đúng không ạ? Và trong cái ví dụ này mọi người sẽ càng nhìn rõ hơn cái điều đó. Đó là gì? Là ở đây ADX của mọi người đang bắt đầu cắt dần lên này, chứng tỏ một xu hướng mạnh đang hình thành. Shopee ở trên, còn đây là RSI nó đang ở dưới cái vùng 40, tức là có cái lực bán nó nhiều hơn cái lực mua. Và cái Shopee ở đây nó đang ở dưới cái vùng 382, chứng tỏ là một cái xu hướng nó sẽ xu hướng mạnh. Và tương tự chúng ta có thể sử dụng những cái đường MA để chúng ta lọc ra giá đang ở dưới đường, phá qua cái đường MA này, đúng không ạ? Đó. Thì không có lý do chúng ta không sell được cái lệnh này của chúng ta ở đây cả. Đó. Mình nghĩ là nếu mà chúng ta hiểu được toàn bộ vấn đề, mà chúng ta hiểu được toàn bộ câu chuyện thì nó sẽ rất là đơn giản, chúng ta nhìn ra được cái entry của chúng ta bất cứ đâu, ở bất cứ cặp tiền nào, bất cứ khung thời gian nào, đúng không ạ? Nó sẽ rất là dễ. Đây là hai cái entry mà chúng ta có thể sử dụng để chúng ta buy hoặc chúng ta sell. Và nên nhớ là những cái entry này chúng ta đều có thể áp dụng trong những khung thời gian ngắn, hoặc chúng ta đều có thể áp dụng trong những khung thời gian dài. Tức là mọi người có thể dùng cái phương pháp này, mọi người đánh swing hay mọi người đánh scalp, và cái lợi nhuận nó sẽ tương đối là ổn định và nó sẽ khá là hiệu quả, bởi vì mình vẫn đang dùng đến thời điểm hiện tại, được không ạ? Và cái điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là cái hệ thống giao dịch này, đó là gì? Là chúng ta luôn phải nhớ ở trong thị trường giao dịch là chúng ta cần phải kết hợp rất nhiều cái chỉ báo với nhau, và cái sự kết hợp đó nó phải là những cái chỉ báo phù hợp. Để làm gì? Nó sẽ bổ trợ cho nhau, nó sẽ hỗ trợ cho nhau để nó tạo ra được một entry nó rất là đẹp. Chứ chúng ta sẽ không bao giờ chúng ta dùng một chỉ báo riêng lẻ, chúng ta không bao giờ dùng Shopee riêng, không bao giờ dùng RSI riêng, không bao giờ dùng ADX riêng, đúng không ạ? Chúng ta phải gom vào thành một combo, kết hợp lại để cho chúng ta có một entry rất là tốt, đúng không ạ? Và trên đây là cái phần mà nội dung mình muốn chia sẻ cho mọi người về cái hệ thống giao dịch sử dụng Shopee, ADX và RSI. Chúng ta có thể sử sang cái phần chat thực chiến thì chúng ta xem qua là cái phần này nó sẽ hiển thị như nào khi chúng ta thực chiến, được không ạ? Và chúng ta sẽ đến với cái phần thực chiến thì chúng ta biết được là cái chỉ báo này dùng ở những khung thời gian lớn hay nó dùng những khung thời gian nhỏ thì nó sẽ hoạt động như thế nào. Thì ở trong cái hình này là mình đã có một cái ví dụ cho mọi người là chúng ta về cặp USD CHF. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là gì? Chúng ta dùng cái đường MA ở đây, chúng ta lọc được những cái tín hiệu xem giá ở dưới cái đường này nó dẫn là xuống, đúng không ạ? Thì nó sẽ canh để chúng ta mua xuống. Đây là cái điểm đầu tiên chúng ta nhận thấy là có khả năng chúng ta sẽ vào lệnh là giá nó phá xuống cái đường này, tức là nó phá xuống cái đường MA, chúng ta có thể thấy được là nó có thể nó bắt đầu một cái xu hướng giảm, đúng không ạ? Tiếp đó chúng ta thấy ở đây là cái Shopee đây nó đang ở dưới cái vùng mà 382 rồi, đúng không ạ? Thì nó báo hiệu là một cái xu hướng mạnh nó đang và sắp hình thành. Rồi sau đấy tiếp theo nữa là gì? Đấy là RSI ở đây nó bắt đầu nó chuyển sang cái vùng ở dưới 40 và thậm chí nó xuống
dưới rất là sâu, tức là xuống một cách rất là đột ngột đó, thì nó sẽ là một cái xu hướng giảm. Và ở đây cuối cùng là gì? Chúng ta sử dụng ADX để chúng ta bổ trợ là ADX nó cắt từ dưới vùng 20 cắt lên, nó thể hiện cho một cái xu hướng xuống rất là mạnh. Thế nên là như ở đây chúng ta có thể thấy được một entry chúng ta có thể replay lại cái đoạn đó để xem. Đó, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta đang thấy này, giá nó vẫn đang đi loanh quanh ở đây. Đó. Xong chúng ta thấy một cái lực giảm ở đây. Đó, đúng không ạ? Thì nếu mà ai vào đây cảm thấy rủi ro, chúng ta đợi thêm một cái nến xác nhận là cái nến này, chúng ta vào lệnh thì nó sẽ mở một cái lệnh sell ở đây. Lúc đấy là Shopee chúng ta đang ở dưới cái vùng 382 để chứng tỏ cái lực mạnh bắt đầu hình thành này, RSI bắt đầu ở xuống dưới cái vùng 40 này. Đó, đúng không ạ? Và ADX lúc này đang chuẩn bị nó cong lên, đây nó chưa cắt thì có thể chúng ta sẽ sell thêm một phát nữa khi mà cái ADX này nó cắt lên một cách mạnh mẽ. Đây là cái thời điểm mà ADX nó bắt đầu nó cắt lên mạnh này, RSI nó vẫn ở dưới cái vùng 40 này, Shopee nó vẫn ở dưới vùng 382 là một cái lực rất là mạnh, chứ có thể nhồi thêm một cái lệnh sell ở đây. Đó, mình đã có cái video về cái hướng dẫn nhồi lệnh rồi, và mình nhắc lại cho mọi người là nhồi lệnh nó sẽ có khả năng nó đem lại cái mức lợi nhuận rất là cao cho mọi người, nhưng chúng ta phải sử dụng một cách có khoa học, có chọn lọc, và một cách nó gọi là, mình không biết là dùng một cái từ gì cho chính xác, tức là chúng ta phải hiểu được nó về nhồi lệnh để chúng ta giảm bớt được cái rủi ro đi, xong sau đấy chúng ta mới thực hiện, chứ chúng ta không phải chúng ta nhồi bừa bãi và chúng ta nhồi không có kế hoạch, đúng không ạ? Đây sẽ là hai entry chúng ta nhồi và mình hay thường làm như thế. Đó, đến đây thì cái Shopee này nó bắt đầu đi lên này, rồi Shopee bắt đầu đi lên này, RSI đang bắt đầu đi lên này, thì nhưng mà ở đây chúng ta vẫn còn thấy giá ở dưới cái vùng đường MA này rất là chắc, thì chúng ta vẫn có thể hold thêm. Và chúng ta sẽ hold cho khi nào mà giá nó sẽ chạm cái đường này, chúng ta sẽ cắt. Thì đấy cho những người mà đánh dài. Đó. Bởi vì cái đường MA nó một cái gì đó nó giúp chúng ta xác định một xu hướng rất là mạnh, và để giúp chúng ta chốt được cái lệnh đó trong cái thời gian dài rất là mạnh. Đó. Thì em cứ hold, khi nào giá vẫn đang dưới cái vùng MA chúng ta vẫn có cơ hội để chúng ta hold mà, đúng không? Bởi vì nó vẫn là một cái xu hướng giảm. Đó. Thì mình không nghĩ là không tội gì chúng ta không hold cái lệnh này cả. Đó. Và chỉ nguyên là chúng ta ăn được nguyên cái đoạn đó thôi, giá vẫn dưới, đúng không? Thì chúng ta vẫn, ví dụ chúng ta chốt đây thì chúng ta được 200 pip rồi, thì chúng ta chốt được cái đáy này là được 300 pip, nhưng mình không kỳ vọng là chốt được cái đáy. Đây sẽ là cái thời điểm chúng ta take profit được của cái lệnh này, bởi giá bắt đầu nó dần dần nó cắt lên rồi, đúng không ạ? Chúng ta sẽ có cái mức lợi nhuận tương đối của chúng ta ở đây khi chúng ta sử dụng cái phương pháp này là, mình đo lại cho mọi người nhé. Vậy là chúng ta có một mức lợi nhuận tương đối khi chúng ta sử dụng cái phương pháp sử dụng Shopee, ADX và RSI này là 190 pip cho cái lệnh sell UCHF này. Thì mình nghĩ rất là ok và rất là hợp lý, đúng không ạ? Đó. Nó sẽ giúp cho mọi người nhận định và mọi người kết hợp được với cái đường giá, sẽ giúp cho mọi người ra được cái entry rất là đẹp. Và nên nhớ nha, cái đường MA hoặc cái đường MA rất là quan trọng, và chúng ta nên nhớ và chúng ta nên sử dụng cái đường đó một cách thành thạo. Đó. Ví dụ chúng ta sẽ quay lại thêm cái đoạn này thì sao? Đoạn này là giá bắt đầu tụt dưới cái đường MA, đợi một cái nến xác nhận sell ở đây, đợi giá hồi lại chúng ta sell tiếp, nhồi thêm một lệnh ở đây. Đó. Tại sao? Bởi vì lúc đấy là Shopee chúng ta dưới vùng 382, RSI ở dưới vùng 40 và ADX bắt đầu nó cắt lên rồi, chứng tỏ một cái lực xả rất là mạnh sắp diễn ra. Thì chúng ta có hai entry ở đây, giá vẫn đi loanh quanh đây. Đó, bắt đầu một lần nữa tụt xuống này, lần nữa tụt xuống này. Nếu mà ADX nó ở trên rồi thì mọi người sell đấy sẽ rất là muộn. Chúng ta cứ đợi ADX ở dưới vùng 20 cắt lên này, nó sẽ thể hiện một cái lực rất là mạnh. Đó, đúng không ạ? Cái lệnh chúng ta sẽ vẫn tiếp tục chúng ta hold cho đến khi nào mà giá vẫn dưới cái vùng MA là ok, và chúng ta sẽ take profit cái lệnh này ở đây. Và một lần nữa mọi người có thể thấy là cái công cụ này sẽ giúp cho chúng ta có một cái lệnh sell lên đến cái mức lãi là 286 pip khi mà chúng ta sử dụng cái hệ thống giao dịch dùng Shopee, dùng RSI và dùng ADX này. Nó là một kết quả không tồi, đúng không ạ? Đó. Thì trên đây là những cái ví dụ của mình giúp cho mọi người dễ hiểu hơn về cái chỉ báo này, cũng như là dễ hiểu hơn về cái hệ thống giao dịch này. Và nên nhớ là cái hệ thống giao dịch nó vẫn hoàn chỉnh và vẫn sử dụng được đến thời điểm hiện tại. Đó. Thì rất hy vọng mọi người sẽ tham khảo và mọi người sẽ thử sử dụng cái hệ thống giao dịch này của mình để xem nó sẽ chạy như thế nào, và chúng ta sẽ biết được là trong thực tế nó như nào.
Và nên nhớ chúng ta sẽ luôn cần phải đánh ở trên demo trước và chúng ta backtest trước khi chúng ta áp dụng vào những cái giao dịch thật của mọi người, đúng không ạ? Và rất hy vọng với cái video này của mình sẽ giúp cho mọi người có thêm một cái hệ thống giao dịch mới, giúp cho mọi người thành công hơn và có mức lợi nhuận tốt hơn trên thị trường này, đúng không ạ? Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Xin chào.